Trong lịch sử nhân loại, ít có nền văn minh nào để lại dấu ấn huy hoàng và trường tồn như Ai Cập cổ đại. Từ những kim tự tháp sừng sững giữa sa mạc đến những đền thờ chạm khắc tinh xảo cho đến hệ thống chữ viết tượng hình và tri thức thiên văn vượt thời đại, tất cả đều chứng minh cho một đỉnh cao trí tuệ của loài người cách đây hàng nghìn năm. Tuy nhiên, khi nhìn vào Ai Cập ngày nay, người ta không khỏi ngậm ngùi bởi quốc gia này đang chật vật đối mặt với nợ nần, lạm phát và các biến động chính trị. Trong khi tổ tiên của họ từng xây dựng kim tự tháp khổng lồ mà không cần đến máy móc hiện đại, thì hôm nay đất nước ấy phải phụ thuộc vào viện trợ quốc tế và sống trong bất ổn kéo dài. Vậy tại sao một dân tộc từng làm chủ thời đại nay lại bị tụt về phía sau? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu trong video hôm nay nha! Ai Cập cổ đại, đỉnh cao của trí tuệ nhân loại. Vùng đất Ai Cập nằm ở vùng Đông Bắc châu Phi và dọc theo dòng sông Nin, một huyết mạch mang lại phù sa màu mỡ giữa vùng sa mạc khô cằn. Nơi đây được chia làm hai miền rõ rệt, với Thượng Ai Cập ở phía nam là một dải lưu vực hẹp, kéo dài từ Aswan đến El Ayad, còn Hạ Ai Cập nằm ở phía bắc là một đồng bằng hình tam giác và giáp với Địa Trung Hải, trong khi xung quanh có địa hình sa mạc với dân cư tập trung ở các ốc đảo. Cũng nhờ có dòng sông Nin mà đất đai tại Ai Cập trở nên trù phú, dân cư ổn định và kinh tế sớm phát triển. Điều này đã tạo tiền đề cho sự ra đời của một trong những nền văn minh rực rỡ đầu tiên của nhân loại. Và không ngạc nhiên khi sử gia Hy Lạp Herodotus đã từng ca ngợi rằng Ai Cập là món quà của sông Nin. Nhà nước Ai Cập cổ đại hình thành từ cuối thiên niên kỷ thứ tư trước công nguyên và là một nền quân chủ thần quyền, nơi pharaoh được tôn sùng như hiện thân của thần Horus. Họ cũng được coi là trung gian giữa thế giới loài người và các vị thần, mang trên mình quyền lực tối thượng và có trách nhiệm bảo vệ đất nước. Một yếu tố không thể thiếu trong việc nghiên cứu và hiểu biết về Ai Cập cổ đại chính là chữ viết tượng hình. Đây là hệ thống chữ viết phức tạp gồm hàng nghìn ký hiệu mang ý nghĩa âm tiết hoặc là biểu tượng, thường được khắc trên đá, bia mộ, tường đền hoặc là viết trên giấy cói, gọi là papyrus. Chữ viết này không chỉ giúp ghi chép lại các văn kiện hành chính và tôn giáo mà còn là kho tàng văn học quý giá với những bản kinh cầu, thần thoại và sử thi. Sau đó, các hình thức chữ viết đơn giản hơn đã ra đời như là chữ hieratic dùng cho công việc hành chính hay là chữ demotic được dùng phổ biến trong dân gian. Nhưng trong suốt một thời gian dài, hệ thống chữ viết tượng hình đã từng bị thất truyền khi không ai hiểu được những ký tự phức tạp ấy. Mãi đến khi phiến đá Rosetta được một lính của Napoleon phát hiện vào năm 1799 thì đã mở ra kỷ nguyên mới cho ngành Ai Cập học, qua đó cho phép nhân loại hiểu sâu hơn về nền văn hóa và tư tưởng của một nền văn minh đã mất. Ngoài ra, tôn giáo cũng giữ vai trò trung tâm trong đời sống tinh thần của người dân lúc bấy giờ. Họ tin vào đa thần giáo với hàng trăm vị thần đại diện cho các hiện tượng tự nhiên, nghề nghiệp và khía cạnh cuộc sống. Các vị thần như là Ra, thần mặt trời, Osiris, thần của cái chết và tái sinh, hay là Isis là nữ thần hôn nhân và tình mẫu tử, và Thoth là thần trí tuệ và chữ viết, đều được thờ phụng rộng rãi. Quan niệm về sự sống sau cái chết cũng đóng vai trò cốt lõi và góp phần thúc đẩy người Ai Cập đầu tư lớn vào việc xây dựng lăng mộ, ướp xác cũng như thực hiện các nghi thức tang lễ cầu kỳ. Theo các tài liệu ghi lại, thì phương pháp ướp xác nhân tạo bao gồm việc loại bỏ các cơ quan nội tạng, quấn cơ thể bằng vải lanh và chôn trong một chiếc quan tài đá. Đặc biệt, tác phẩm Sách của người chết được sử dụng từ đầu thời kỳ Tân Vương quốc là một tài liệu cổ mô tả người đã khuất bằng các hình ảnh và hành trình của họ sang thế giới bên kia. Người Ai Cập cổ đại còn đạt được nhiều thành tựu vượt bậc trong khoa học, kỹ thuật và y học. Trong toán học, họ đã sử dụng hệ thống đếm dựa trên hệ thập phân, biết thực hiện các phép cộng, trừ, nhân, chia, tính diện tích, thể tích và giải hệ phương trình. Đây là những kỹ năng rất cần thiết cho việc hoạch định đất đai, canh tác và xây dựng. Trong thiên văn học thì họ đã quan sát các chu kỳ thiên văn và tạo ra lịch mặt trời với 365 ngày, chia thành 12 tháng và rất gần với lịch hiện đại ngày nay. Ở lĩnh vực y học thì các tài liệu y văn như là Papyrus Eber và Papyrus Edwin Smith cho thấy con người lúc đó đã biết đến phẫu thuật, bó bột gãy xương, khâu vết thương, điều trị bằng dược liệu tự nhiên và thảo mộc. Họ cũng biết gìn giữ vệ sinh cá nhân và có những kiến thức cơ bản về giải phẫu cơ thể con người. Trong đời sống thường ngày thì phần lớn dân cư sống bằng nghề nông, trồng lúa mạch, lúa mì, rau củ và chăn nuôi gia súc. Trang phục của họ thường làm từ vải lanh nhằm phù hợp với khí hậu nóng bức của vùng sa mạc. Trong khi nam giới thường mặc khố hoặc là áo choàng thì phụ nữ lại mặc váy dài và đôi khi có dây đeo vai. Cả nam và nữ đều rất chăm chút ngoại hình khi thường xuyên dùng dầu thơm,
trang điểm mắt và đeo trang sức bằng bạc, vàng, đá quý. Điểm nổi bật ở Ai Cập cổ đại là phụ nữ có nhiều quyền lợi hơn so với các xã hội cổ đại khác. Họ có thể sở hữu tài sản, ký hợp đồng, ly hôn, làm linh mục và thậm chí là pharaoh. Một ví dụ điển hình là nữ hoàng Hatshepsut. Bà đã cai trị trong 21 năm và được ghi nhận là một trong những vị pharaoh thành công nhất. Cũng không thể không nhắc đến Cleopatra, vị nữ hoàng cuối cùng của Ai Cập cổ đại, người đã để lại nhiều dấu ấn trong chính trị, văn hóa và truyền thuyết của nhân loại. Nhắc đến Ai Cập thì không thể bỏ qua các công trình kiến trúc đồ sộ, đặc biệt là các kim tự tháp. Những công trình này vừa là lăng mộ cho các pharaoh, vừa minh chứng cho trình độ kỹ thuật và tổ chức lao động xuất sắc của con người lúc bấy giờ. Trong đó, Đại Kim tự tháp Giza vẫn là một trong 7 kỳ quan thế giới cổ đại duy nhất còn tồn tại cho đến ngày nay. Cách thức xây dựng các kim tự tháp vẫn là một câu hỏi lớn với nhiều giả thuyết được đưa ra, từ việc sử dụng dốc nghiêng, dòng dọc cho đến lao động cưỡng bức. Nhưng điều chắc chắn là kỹ năng, kỹ thuật, tính toán và tổ chức của người Ai Cập đã đạt đến trình độ đáng kinh ngạc. Ngoài kim tự tháp, họ còn xây dựng nhiều đền đài và tượng đài mang tính tôn giáo và chính trị. Ví dụ như tượng Nhân sư, đền Karnak, đền Luxor hay là đền Abu Simbel. Tất cả đều là những ví dụ tiêu biểu thể hiện sự phát triển vượt bậc của kiến trúc, điêu khắc và nghệ thuật trang trí. Phía sau những khối đá khổng lồ xếp chồng một cách hoàn hảo ấy, không chỉ là kỹ thuật xây dựng kỳ diệu mà còn cho thấy sự giàu có vượt bậc của Ai Cập cổ đại. Nền nông nghiệp ổn định đã cho phép người dân tại đây tích trữ lương thực, phát triển thương mại và nuôi dưỡng một bộ máy hành chính, quân đội, tôn giáo khổng lồ. Vùng đất này còn sở hữu nhiều tài nguyên quý giá như là vàng, đồng, đá vôi và đá quý. Chúng đều là những nguyên liệu chính để xây dựng các công trình lăng mộ cũng như đền đài và chế tác đồ trang sức, tượng thần cùng với vật phẩm hiến tế. Họ còn kiểm soát các tuyến thương mại quan trọng dọc theo sông Nin và Biển Đỏ, từ đó có thể nhập về gỗ quý, nhựa thơm, trầm hương, gia vị và cả nô lệ. Với sự dư thừa vật chất, Ai Cập cổ đại đã đầu tư mạnh mẽ cho tôn giáo, nghệ thuật và khoa học, khi họ có đủ nguồn lực để nuôi dưỡng hàng nghìn tư tế, kỹ sư, thợ xây, nhà thiên văn và y sĩ, có phần xây dựng nên một xã hội thịnh vượng bậc nhất lúc bấy giờ. Dù huy hoàng và trường tồn qua nhiều thế kỷ, nhưng nền văn minh Ai Cập cổ đại cuối cùng cũng rơi vào thời kỳ suy thoái. Sau nhiều lần bị xâm lược bởi Hy Lạp, Ba Tư và La Mã, quốc gia này đã chính thức trở thành tỉnh của đế quốc La Mã vào năm 30 trước công nguyên. Trong suốt khoảng thời gian sau đó, Ai Cập phần lớn không còn là một quốc gia tự chủ mà đã trở thành đối tượng tranh giành của các đế chế bên ngoài. Dù vậy thì di sản mà họ để lại vẫn còn sống mãi với thời gian. Ai Cập hiện đại, quốc gia đang phát triển với nhiều bất ổn. Sau cuộc cách mạng mùa xuân Ả Rập vào năm 2011, sự kiện chấm dứt 30 năm cầm quyền của Tổng thống Hosni Mubarak, quốc gia này đã trải qua một giai đoạn đầy biến động. Tổng thống dân cử đầu tiên là Mohamed Morsi, thuộc tổ chức Anh em Hồi giáo, đã bị quân đội lật đổ vào năm 2013. Kể từ đó, tướng Abdel Fattah el-Sisi đã lên nắm quyền và giữ vai trò tổng thống cho đến ngày nay. Chính quyền hiện tại theo hướng ổn định chính trị bằng kiểm soát quyền lực. Bất chấp việc tổ chức nhiều cuộc bầu cử, nhưng Ai Cập vẫn bị xếp là quốc gia phi dân chủ khi các đảng đối lập bị hạn chế hoạt động, báo chí và người bất đồng chính kiến thường xuyên bị đàn áp. Mặc dù hiện nay, đây là một trong những nền kinh tế lớn nhất châu Phi và thế giới Ả Rập với GDP năm 2024 đạt 383,1 tỷ đô la, nhưng phía sau những con số ấn tượng ấy là hàng loạt các bất ổn và thách thức sâu rộng, đe dọa tính bền vững của sự phát triển. Với dân số lên tới 107.310.000 người, thì con số bình quân đầu người chỉ ở mức 3.570 đô la, qua đó phần nào cho thấy mức sống thấp của đại bộ phận dân cư. Một trong những bất ổn đáng lo ngại là sự phụ thuộc lớn vào một vài trụ cột kinh tế dễ tổn thương, chẳng hạn như kênh đào Suez, vốn là nguồn thu ngoại tệ quan trọng nhất của quốc gia, đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi cuộc khủng hoảng tại Biển Đỏ. Do các cuộc tấn công từ lực lượng Houthi vào tàu thương mại, nên doanh thu từ kênh này đã suy giảm đáng kể, từ mức kỷ lục là 9,4 tỷ đô la trong năm tài chính 2022-2023 xuống còn 7,2 tỷ đô la vào năm 2023-2024. Bên cạnh đó, ngành dầu khí cũng là một động lực quan trọng với mức đóng góp trung bình 5,94 tỷ đô la mỗi quý trong năm tài chính 2023-2024. Một số công ty năng lượng đã báo cáo doanh thu ấn tượng như là Taka Arabia đạt 380 triệu đô la trong năm 2024 và Dana Gas đạt 445 triệu đô la.
Chính phủ nước này đã nêu rõ kế hoạch trong năm 2025 là tăng cường nỗ lực nghiên cứu và thăm dò, đẩy nhanh sản xuất dầu khí, mở rộng việc sử dụng khí đốt tự nhiên và tối đa hóa công suất lọc dầu và hóa dầu. Họ sẽ nâng tỷ lệ năng lượng tái tạo lên 42% trong tổng công suất điện vào năm 2030, đồng thời cho ký kết các thỏa thuận trị giá 41 tỷ đô la với các tập đoàn năng lượng để triển khai các dự án năng lượng tái tạo và hydro xanh tại khu kinh tế kênh đào Suez. Tuy nhiên, đằng sau những con số lạc quan là một loạt các thách thức cơ bản. Trước hết là sự phụ thuộc nặng nề vào biến động giá dầu toàn cầu, khiến cho ngân sách quốc gia dễ bị tổn thương khi thị trường thế giới bất ổn. Cùng với đó là hạ tầng khai thác và lọc hóa dầu của nước này vẫn còn thiếu hiện đại và chưa được đồng bộ hóa, khiến cho nhiều nhà máy hoạt động dưới công suất, làm giảm hiệu quả kinh tế và khả năng cạnh tranh trên thị trường xuất khẩu. Trong khi bất ổn chính trị và an ninh tại Địa Trung Hải và Biển Đỏ cũng đặt ra những rủi ro nhất định cho những hoạt động khai thác và vận chuyển. Về ngành nông nghiệp thì dù sử dụng tới 25% lực lượng lao động, nhưng Ai Cập lại phụ thuộc nặng nề vào nhập khẩu khi mà mỗi năm phải chi từ 13 cho đến 15 tỷ đô la để mua lúa mì, ngô, gạo và các mặt hàng thiết yếu khác. Nguyên nhân chủ yếu là do áp lực dân số đông, khí hậu khô hạn, đất canh tác hạn chế, chỉ chiếm 3 cho đến 4% diện tích, thiếu nước và công nghệ còn hạn chế. Điều này đã biến một quốc gia từng là cái nôi của nông nghiệp, nay lại trở thành bên phụ thuộc vào nhập khẩu lương thực. Đáng chú ý, lực lượng lao động nước ngoài cũng góp phần không nhỏ vào nguồn thu của quốc gia. Nhưng theo Ngân hàng Thế giới, kiều hối gửi về nước này trong năm 2023 đã giảm 15% so với năm 2022 và đạt khoảng 24,2 tỷ đô la. Nguyên nhân chính là do chênh lệch giữa tỷ giá hối đoái chính thức và thị trường tự do khiến nhiều người lao động chọn chuyển tiền qua các kênh phi chính thức. Còn ngành du lịch vốn được xem như một mỏ vàng cũng không tránh khỏi bất ổn. Dù đã thu hút gần 15 triệu khách quốc tế vào năm 2023 và tạo ra 19,8 tỷ đô la cho GDP cùng hơn 2,5 triệu việc làm, nhưng ngành này lại đối mặt với hình ảnh ngày càng xấu đi do tình trạng lừa đảo du khách lan rộng. Từ việc chặt chém, đòi tiền boa bất hợp lý đến lừa đảo tại các điểm du lịch nổi tiếng như là Giza, tất cả đã tạo nên cụm từ mang tính châm biếm là văn hóa vòi tiền Ai Cập. Trước tình trạng ấy, chính phủ đã triển khai dự án cải tạo khu vực kim tự tháp Giza trị giá 51 triệu đô la nhằm cải thiện cơ sở hạ tầng, di rời những người bán hàng rong và giới thiệu phương tiện di chuyển thân thiện với môi trường như là xe buýt điện. Dù vậy thì việc lấy lại niềm tin của khách du lịch vẫn là vấn đề lâu dài. Thêm vào đó, nền kinh tế nước này cũng đang phải đối mặt với hai thách thức lớn khác là lạm phát cao và gánh nặng nợ công. Trong đó, tỷ lệ lạm phát đã đạt đỉnh vào năm 2024 với 33,3%, còn nợ công là hơn 90% và dự kiến sẽ giảm xuống còn 82,6% GDP vào năm 2025. Chính phủ Ai Cập đã thông qua ngân sách trị giá 91 tỷ đô la cho năm tài chính 2025-2026 với mục tiêu đạt thặng dư khóa sơ cấp 4% GDP và tiếp tục giảm tỷ lệ nợ công xuống. Nhìn chung, những con số này có xu hướng giảm, nhưng nó đòi hỏi chính phủ phải tiếp tục duy trì các biện pháp kiểm soát giá cả và hỗ trợ người dân. Nhìn lại chặng đường từ quá khứ cho đến hiện tại, người ta không khỏi tiếc nuối cho một Ai Cập thịnh vượng năm nào. Từ một nền văn minh từng dẫn đầu thế giới, quốc gia này giờ đây chỉ còn là cái bóng mờ của lịch sử vàng son, khi phải vật lộn giữa đói nghèo, nợ nần và bất ổn xã hội. Không còn là cái nôi của khoa học hay là trung tâm tri thức như thuở xưa, Ai Cập đang đứng bên lề của các cuộc cách mạng công nghệ và thường chỉ được nhắc đến như một ví dụ điển hình cho sự phát triển thiếu bền vững, nơi mà cái mới thì mơ hồ, còn cái cũ thì chỉ còn là phế tích. Nguyên nhân chính, từ đứt gãy văn hóa đến phát triển lệch hướng. Có lẽ khi nhìn vào Ai Cập của hiện tại, không ít người thắc mắc rằng làm thế nào mà một nền văn minh từng vươn tới đỉnh cao của trí tuệ và sáng tạo lại có thể trở nên lạc lõng và chật vật giữa thế giới hiện đại như vậy. Câu hỏi ấy không chỉ là nỗi day dứt của người Ai Cập mà còn là bài học cho mọi quốc gia từng huy hoàng trong quá khứ. Để hiểu được sự trượt dài ấy, chúng ta cần nhìn sâu vào nguyên nhân cốt lõi đầu tiên, đó là sự đứt gãy văn hóa. Nền văn minh Ai Cập cổ đại từng phát triển độc lập, tự tin và liên tục trong hàng nghìn năm với hệ thống tri thức, tín ngưỡng và bản sắc riêng. Nhưng từ khi bị chinh phục bởi đế quốc La Mã vào năm 30 trước công nguyên, sau đó là người Byzantine, người Ả Rập Hồi giáo, Ottoman và thực dân Anh, thì nơi đây đã dần bị phủ kín bởi những lớp văn hóa, tôn giáo và quyền lực ngoại lai. Hệ quả là người Ai Cập đã bị tách khỏi gốc rễ lịch sử của chính mình. Chữ tượng hình bị thay thế bởi tiếng Ả Rập và tôn giáo bản địa đã bị thay thế bởi Hồi giáo.
Cùng với đó thì các giá trị về vũ trụ quan, nhân sinh quan và tổ chức xã hội của tổ tiên gần như biến mất khỏi đời sống thường nhật. Trẻ em Ai Cập ngày nay học về kim tự tháp như một phần của lịch sử xa xăm, thứ không phải là niềm tự hào sống động gắn với bản sắc dân tộc. Cứ như thế, niềm tự tôn văn hóa từng nuôi dưỡng sự sáng tạo, tinh thần dân tộc và động lực phát triển đã không còn là dòng chảy chính trong tâm thức của cộng đồng. Ai Cập giờ đây là một xã hội hiện đại không còn nhắc về di sản tổ tiên bằng sự hiểu biết nội tại mà chỉ nhìn về quá khứ như một điểm đến du lịch hoặc là công cụ tuyên truyền. Nguyên nhân tiếp theo là do con đường phát triển lệch hướng. Điều này bắt đầu từ giữa thế kỷ 20 khi Ai Cập giành được độc lập nhưng lựa chọn mô hình phát triển nặng tính nhà nước, quân sự hóa và dân túy. Từ thời của Gamal Abdel Nasser đến Hosni Mubarak và nay là Abdel Fattah el-Sisi thì mô hình phát triển của nước này chủ yếu dựa vào ổn định chính trị và quyền lực tập trung, trong đó quân đội đóng vai trò trụ cột trong cả nền kinh tế lẫn điều hành quốc gia. Hệ quả là một bộ máy hành chính cồng kềnh, kém minh bạch và thiếu năng lực cạnh tranh đã làm cho sáng tạo bị bóp nghẹt, doanh nghiệp tư nhân gặp khó khăn và giới tri thức dần mất niềm tin vào cải cách. Không chỉ vậy, hệ thống giáo dục của Ai Cập còn lạc hậu và xa rời thực tiễn khi vẫn nặng lý thuyết, nghèo nàn trong tư duy phản biện và yếu kém về đào tạo kỹ năng nghề. Nhiều sinh viên tốt nghiệp không tìm được việc làm phù hợp, dẫn đến tỷ lệ thất nghiệp cao trong tầng lớp trẻ có trình độ, và điều ấy càng nghiêm trọng hơn khi mà hàng nghìn người tài giỏi đã chọn rời bỏ đất nước, tạo ra tình trạng chảy máu chất xám kéo dài, rồi làm suy yếu nội lực quốc gia. Nếu như tổ tiên của họ từng tính được quỹ đạo sao trời, quy hoạch đất đai bằng toán học và xây dựng kim tự tháp với kỹ thuật đáng kinh ngạc, thì những người hậu duệ lại phụ thuộc nặng nề vào vay nợ, kiều hối và khai thác tài nguyên thô. Mà một khi đã mất gốc và đi sai hướng, thì một nền văn minh dù từng vĩ đại đến đâu cũng có thể trở nên lạc lõng trước guồng quay của thời đại. Đó cũng là bi kịch mà Ai Cập đang phải đối mặt. Một quốc gia đã từng là ánh sáng của nhân loại, nay phải loay hoay tìm lại chính mình trong bóng tối của quá khứ. Câu chuyện dành cho Việt Nam, nhìn Ai Cập để hiểu chính mình. Ai Cập và Việt Nam là hai nền văn minh lâu đời thuộc hai khu vực địa lý và văn hóa khác nhau, với một nước nằm tại Bắc Phi bên dòng sông Nin, còn một quốc gia thì ở Đông Nam Á bên bờ biển Thái Bình Dương. Tuy nền văn minh của nước ta không lâu đời bằng Ai Cập, nhưng cả hai lại có nhiều điểm tương đồng trong quá khứ hình thành, phát triển và cả những biến cố lịch sử. Đầu tiên, hai nước đều là những nền văn minh bản địa phát triển sớm, từng rực rỡ về văn hóa nông nghiệp, nghệ thuật và kiến trúc độc đáo, nhưng sau đó lại đều bị ngoại bang đô hộ trong thời gian dài. Nhưng điều khác biệt nằm ở cách mỗi dân tộc đối mặt với nguy cơ đánh mất bản sắc. Trong khi Ai Cập sau hàng thế kỷ bị đồng hóa đã gần như mất hoàn toàn kết nối với di sản tổ tiên, thì trái lại, Việt Nam dù từng chịu hơn 1.000 năm Bắc thuộc nhưng vẫn không ngừng nỗ lực khôi phục và duy trì văn hóa gốc của mình. Ví dụ là các triều đại nhà Ngô, Đinh và Lê vân vân đều cố gắng dựng nước trên nền tảng dân tộc, hay là các đời vua trong triều đại nhà Trần cũng duy trì tục xăm mình của người Việt cổ. Mặc dù từng sử dụng chữ Hán, nhưng người Việt đã sáng tạo ra chữ Nôm để ghi lại tiếng nói riêng, và ngày nay, tiếng Việt dưới dạng chữ quốc ngữ vẫn đang được bảo tồn mạnh mẽ, hay kể cả tiếng Nôm cũng đang được giảng dạy ở một số ngành thuộc bậc đại học. Đặc biệt là câu nói tiếng Việt còn, nước Nam còn vẫn luôn văng vẳng bên tai của người dân Việt, và tất cả là minh chứng cho một bản lĩnh văn hóa đầy kiên cường và bất khuất. Ngoài ra, cả hai nền văn minh đều chịu tổn thất nặng nề với di sản do chiến tranh và biến động lịch sử. Ở Ai Cập, nhiều đền đài cổ đại đã bị phá hủy, chôn vùi dưới cát nóng hoặc là thất lạc ra nước ngoài. Tình trạng đô thị hóa và nạn đào trộm cổ vật ngày nay cũng càng khiến cho di sản khó bảo tồn. Thậm chí nhiều hiện vật cổ của họ hiện đang nằm tại các bảo tàng nước ngoài như là Anh, Pháp và Đức. Ví dụ như phiến đá Rosetta được xem là chìa khóa để giải mã chữ tượng hình, khi trên đó khắc văn bản bằng tiếng Ai Cập cổ đại vào năm 196 trước công nguyên. Nó được phát hiện bởi một sĩ quan người Pháp vào năm 1799 và hiện đang được đặt tại Bảo tàng Anh, nơi đang lưu giữ hơn 100.000 hiện vật cổ của Ai Cập. Còn Bảo tàng Louvre của Pháp thì có hơn 50.000 hiện vật, bao gồm các bức bích họa, trang sức, tác phẩm điêu khắc và quan tài. Hay Bảo tàng Neues ở Đức đang lưu giữ tượng nữ hoàng Nefertiti 3.400 năm tuổi. Đây được xem là một ngôi sao sáng trong bộ sưu tập cổ vật Ai Cập, khi thu hút hơn 1 triệu lượt người tới tham quan mỗi năm. Phía nước Đức cũng đã bác bỏ yêu cầu hoàn trả bức tượng và tuyên bố rằng nó quá mong manh nên không thể trải qua quãng đường dài để trở về quê hương. Trước thực trạng nhiều cổ vật bị lưu lạc và chiếm giữ ở nước ngoài, chính quyền Ai Cập đã thực hiện nhiều bước đi mang tính biểu tượng, đó là xây dựng bảo tàng Ai Cập vĩ đại tại Gaza. Đây được kỳ vọng sẽ là bảo tàng khảo cổ lớn nhất thế giới
với bộ sưu tập hoàn chỉnh của pharaoh Tutankhamun cùng hàng chục nghìn hiện vật chưa từng công bố, như một minh chứng cho nỗ lực giành lại chủ quyền văn hóa của người Ai Cập. Về phần kim tự tháp, một biểu tượng bất diệt của nền văn minh sông Nin, thì dù nhân loại hiện nay sở hữu máy móc xây dựng hiện đại, nhưng việc xây lại hoàn chỉnh một công trình như vậy là một điều cực kỳ khó khăn. Như đã biết thì kim tự tháp Ai Cập được xây dựng từ các khối đá nặng vài tấn, do đó các công tác như là cắt đá, vận chuyển và lắp ráp sẽ tốn kém và phức tạp. Ước tính có thể cần tới hàng nghìn chuyến xe tải siêu trọng hoặc là hệ thống đường ray đặc biệt để vận chuyển các khối đá lên cao. Toàn bộ công trình còn chứa các căn phòng, hành lang bí mật và thiết kế thông gió tinh vi, cho thấy trình độ tính toán và lập kế hoạch cực kỳ chính xác, khó có thể sao chép một cách hoàn hảo. Việc xây dựng cũng cần tới hàng chục nghìn công nhân và họ phải làm việc trong nhiều năm liền. Mà ở thời điểm hiện tại, một dự án như thế sẽ tiêu tốn hàng tỷ đô la và khó có tổ chức nào chịu đầu tư chỉ để xây lại một công trình đã cũ với mục đích khảo cổ hay du lịch. Thay vì xây lại, giới khoa học tập trung vào việc bảo tồn nguyên bản, nghiên cứu và phục dựng 3D để hiểu và tái hiện lịch sử. Quan trọng hơn, việc xây dựng một kim tự tháp như là Giza đòi hỏi không chỉ công nghệ mà còn là sự hội tụ của niềm tin tôn giáo tuyệt đối, hệ thống tổ chức lao động siêu chặt chẽ và tầm nhìn vũ trụ của cả một nền văn minh. Nó không đơn thuần là công trình kiến trúc mà còn là biểu tượng của sự vĩnh cửu, kết tinh giữa toán học, thiên văn học và triết lý tâm linh. Đây là điều mà công nghệ hiện đại không thể thay thế hay là mô phỏng. Tương tự thì tại Việt Nam, chiến tranh liên miên từ thời cổ đại cho đến hiện đại đã khiến cho nhiều di sản quý bị mất mát hoặc là thất lạc. Ví dụ như sau khi giặc Minh xâm lược, thư tịch nước ta đã mất gần hết, trong khi văn tịch cổ nhất hiện còn lưu giữ được là cột kinh Phật ở chùa Nhất Trụ thuộc xã Trường Yên, huyện Hoa Lư. Và hiện nay, Bảo tàng nghệ thuật và lịch sử Hoàng Gia Bỉ là nơi có bộ sưu tập cổ vật Việt Nam lớn nhất ở nước ngoài, với gần 3.000 hiện vật có niên đại trước thế kỷ 15. Trong những năm gần đây, nước ta đã có một loạt các động thái nhằm khôi phục lại các di sản văn hóa. Ví dụ như vào tháng 11 năm 2021, Điện Thái Hòa đã được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế trùng tu với tổng kinh phí 128 tỷ đồng và được hoàn thành vào ngày 23 tháng 11 năm ngoái. Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội đã nghiên cứu việc phục dựng Điện Kính Thiên. Kiến trúc này được vua Lê Thái Tổ xây dựng vào năm 1428 và trở thành biểu tượng quyền lực của đất nước trong nhiều thế kỷ sau đó. Vào năm 1841, vua Thiệu Trị đã cho đổi tên thành Điện Long Thiên và tới năm 1886, sau khi chiếm được Hà Nội thì thực dân Pháp đã phá hủy điện này để xây dựng tòa nhà cho quân đội Pháp. Qua nhiều nghiên cứu và các di vật được tìm thấy, thì đây là một quần thể kiến trúc cung điện lầu gác cực kỳ đặc sắc, được quy hoạch xây dựng một cách bài bản và khoa học vào thời kỳ vàng son. Về mỹ thuật, nó không hề thua kém các kiến trúc cung điện nổi tiếng ở Trung Quốc, Hàn Quốc hay Nhật Bản. Hiện nay, các đơn vị đang cho hạ giải nhà pháo binh và tiến hành khai quật khảo cổ dưới nền nhà để phục vụ cho dự án phục dựng Điện Kính Thiên. Còn vào tháng 4 năm 2025, tỉnh Hưng Yên đã đề xuất thực hiện đề án xây dựng và phục dựng phố Hiến cổ với tổng mức đầu tư hơn 47.000 tỷ đồng trên diện tích 1.700 ha. Trước kia, nơi đây từng là thương cảng sầm uất nhất Việt Nam vào thế kỷ 16 và 17, với câu nói được lưu truyền trong dân gian là nhất kinh kỳ, nhì phố Hiến. Do vậy, dự án này không chỉ để bảo tồn di tích mà còn là quá trình khôi phục ý thức lịch sử và lòng tự hào dân tộc, điều mà Ai Cập từng để tuột khỏi tay. Từ câu chuyện của Ai Cập, một nền văn minh từng huy hoàng bậc nhất, nhưng nay vật lộn trong nghèo đói và bất ổn, có lẽ bài học lớn nhất dành cho Việt Nam và nhiều quốc gia đang phát triển đó là một dân tộc không thể trỗi dậy mạnh mẽ nếu đánh mất bản sắc, ngừng đầu tư vào trí thức và tiếp tục phát triển lệch hướng. Sự thụt lùi của Ai Cập không phải vì thiếu tài nguyên hay là con người, mà là vì những lựa chọn sai lầm kéo dài. Đó là một nền giáo dục đóng kín, một mô hình quản trị thiên về kiểm soát thay vì khai phóng và một xã hội quên mất cội rễ của mình là ai. Với Việt Nam, nước ta đang trên hành trình đi lên giữa những thách thức toàn cầu và áp lực phát triển. Vì vậy, bảo vệ bản sắc văn hóa không phải là hoài cổ mà là giữ lại cốt lõi để vươn ra thế giới mà không bị hòa tan. Đầu tư đúng vào giáo dục, thúc đẩy đổi mới sáng tạo, tạo ra một nhà nước minh bạch, đó mới là nền móng cho một quốc gia phát triển bền vững. Và trên đây là lý do tại sao Ai Cập hiện đại lại thua xa tổ tiên của họ. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.